tôi được một chú mèo xanh nhỏ báo mộng. Nhưng khi vừa nhìn thấy tôi, nó đã khóc nức nở. Mèo khóc vì tìm mẹ. Có lẽ do lỗi hệ thống mà giấc mơ bị trượt. Tôi dần hiểu ý nghĩa của nó. Nó đã đổi việc bắt chuột để lấy vé báo mộng, nhưng lại gửi nhầm người. Ngay lập tức, tôi cầm que kem an ủi nó. Em đừng khóc, anh sẽ đốt tiền vàng giúp em tìm mẹ. Sau đó, tôi mời chú mèo xanh vào nhà, hỏi rõ nguyên nhân sự việc. Chú mèo xanh tên là Sán Sán. Sau khi mất, Sán Sán làm việc ở thiên đường phải rất lâu mới tích đủ tiền mèo, đổi vé báo mộng để gửi lời nhắn đến chủ nhân. Nhưng hệ thống gặp vấn đề. Giấc mơ của Sán Sán bị chuyển đến tôi. Tôi hỏi Sán Sán, em biết mẹ em tên gì không? Có lẽ anh có thể giúp em tìm. Sán Sán suy nghĩ một chút, bạn thân của mẹ gọi mẹ là Vượng Vượng. Vậy thì anh đoán ra rồi. Bởi vì anh tên là Phương Phương, giống chữ Vượng nhưng khác một chút. Tôi hứa với Sán Sán sẽ giúp nó tìm mẹ. Nhưng Sán Sán vẫn buồn rầu. Sán Sán vẫn chưa gặp được mẹ. Anh sẽ nhắn lại lời cho mẹ. Sán Sán muốn gửi gì tới mẹ nào? Mẹ hãy ăn uống đầy đủ nhé. Học tập chăm chỉ, đừng khóc. Nói xong, Sán Sán lại bật khóc. Sán Sán sẽ kiếm thêm tiền mèo để mua vé thăm mẹ chứ. Nhìn thấy cảnh này, tôi không kiềm được vuốt đầu Sán Sán. Tôi đoán mẹ của em chắc chắn mong em dùng số tiền kiếm được để chăm sóc bản thân. Mẹ chắc chắn không muốn Sán Sán vất vả. Lúc này, một cơn gió thổi qua và tôi bỗng tỉnh dậy. Cảm giác chạm vào chú mèo quá chân thực, khiến tôi nhất thời không phân biệt được đâu là mơ, đâu là thật. Thế là tôi vội vàng mở cửa. Nhưng trước cửa trống trơn. Đúng lúc tôi nghĩ tất cả chỉ là một giấc mơ, một hạt thức ăn đông khô trên đất thu hút ánh mắt tôi. Trên đó còn dính nước bọt và dấu răng. Tôi vội vàng nhớ lại hình dáng của Sán Sán trong giấc mơ, lấy bút vẽ lại. Vẽ xong, tôi đăng một bài viết. Thông báo tìm người cho mèo. Chú mèo Sán Sán tìm người. Vượng Vượng, hôm nay ngủ trưa, tôi mơ thấy một chú mèo xanh nhỏ tên Sán Sán muốn gửi lời nhắn tới mẹ, nhưng lại gửi nhầm tới tôi. Sán Sán nhờ tôi nói với mẹ rằng hãy ăn uống đầy đủ, đừng khóc. Đừng buồn. Nó còn nói sẽ kiếm thêm tiền mèo để mua vé thăm mẹ. Sau khi tin nhắn được gửi đi, các cư dân mạng nhiệt tình chia sẻ giúp đỡ. Nhưng sau mười mấy ngày, vẫn chưa có kết quả. Trong thời gian này, tôi đã đốt rất nhiều tiền vàng và đồ hộp cho Sán Sán. Hy vọng nó có thể sống tốt hơn. Thêm một tuần nữa trôi qua, Sán Sán lại bước vào giấc mơ của tôi. Tôi xin lỗi nó. Anh xin lỗi. Anh không giúp được Sán Sán tìm mẹ. Anh thật tệ, phải không? Mẹ cũng rất thương Sán Sán. Tôi lại hỏi Sán Sán, tiền vàng và đồ hộp anh gửi, em nhận được chưa? Nó gật đầu, đồ hộp có thể ăn được, nhưng tiền vàng không được dùng. Lúc này tôi mới hiểu ra, thiên đường động vật có hệ thống kinh tế riêng. Tiền vàng không thể đổi thành tiền mèo. Nhưng Sán Sán đã nhanh chóng quay lại, em lại tích đủ tiền mèo rồi sao? Thế là tôi hỏi nó, Sán Sán lại đi làm thêm rồi à? Sán Sán ngay lập tức tự hào. Sán Sán đổi đồ hộp lấy vé mộng với mèo hoang. Mèo hoang không có mẹ, không cần vé mộng. Tôi bật cười trước sự thông minh của Sán Sán, nhưng cũng cảm thấy hơi chạnh lòng. Sán Sán thật thông minh. Từ hôm đó trở đi, tôi gửi cho Sán Sán rất nhiều đồ hộp. Sán Sán cũng rất có đầu óc kinh doanh, thậm chí còn bắt đầu buôn bán. Ở thiên đường động vật có rất nhiều mèo hoang. Sán Sán nhờ việc buôn bán đồ hộp mà kiếm được rất nhiều vé mộng. Bắt đầu từ đó, mỗi đêm nó đều báo mộng cho tôi. Đôi khi nó còn dẫn theo bạn thân của mình, Viên Viên, đến gặp tôi. Viên Viên là một chú mèo lông xù, nhưng phần lưng lại bị hói một mảng lớn. Nó rất cẩn thận. Kể cả khi tôi lấy ra đồ ăn đông khô, nó cũng không dám lại gần. Mãi đến khi tôi lấy ra chai nước làm mát mà Sán Sán yêu thích, Viên Viên mới từ từ bước tới. Sau đó, tôi chuẩn bị một bữa tiệc đêm thịnh soạn cho Sán Sán và Viên Viên. Hai chú mèo ăn uống vui vẻ vô cùng. Sau khi no nê và chơi đùa thỏa thích, tôi hỏi Viên Viên, chú có muốn tôi bôi thuốc vào vết loét trên lưng không? Viên Viên không từ chối. Cả quá trình diễn ra trong yên lặng. Sau đó, Sán Sán kể cho tôi nghe, Viên Viên thực sự là chú trong mèo cả đàn của chúng. Bố của Viên Viên đã mang nó về nhà vì thấy nó xinh đẹp. Nhưng vài năm sau, bố Viên Viên có thêm một đứa con người. Một lần, đứa trẻ làm đau Viên Viên. Nó chỉ khẽ kêu lên một tiếng, bố rất tức giận và quyết định đuổi nó ra khỏi nhà. Viên Viên nghĩ rằng mình không còn xinh đẹp nữa nên bắt đầu liếm lông liên tục, hy vọng có thể trở nên đẹp đẽ hơn. Nhưng khi gặp lại bố, nó nghe ông nói, con mèo xấu xí này từ đâu đến, biến đi. Từ đó trở đi, Viên Viên càng liếm lông điên cuồng hơn, đến mức phần lưng bị hói hoàn toàn. Nghe xong, tôi im lặng một lúc, rồi bảo Sán Sán dẫn Viên Viên đến chơi thường xuyên hơn. Mỗi lần đều cho nó ăn và bôi thuốc. Dần dần, lông trên lưng Viên Viên đã mọc lại. Nó vui mừng cọ cọ vào tôi. Viên Viên đẹp rồi.
Viên Viên thích Viên Viên, phải không? Viên Viên luôn xinh đẹp. Viên Viên đáng yêu, bởi vì Viên Viên vốn dĩ đã đáng được yêu thương. Nghe xong, Viên Viên im lặng rất lâu. Từ đó trở đi, Sán Sán không còn dẫn Viên Viên đến nữa. Nó nói với tôi rằng Viên Viên đã đi đầu thai. Sao cậu không đi? Đầu thai rồi mẹ sẽ càng không nhận ra mình. Sán Sán muốn gặp mẹ, muốn nhắc mẹ ăn uống đầy đủ, ngủ nghỉ tốt, đừng buồn. Thế là tôi càng tích cực đăng bài tìm mẹ giúp Sán Sán. Nhưng tất cả đều rơi vào im lặng. Một thời gian sau, Sán Sán nhờ những hộp đồ ăn tôi gửi, đã trở thành thần quản lý vé mộng. Nhưng lần này nó đến với vẻ hơi phiền não, bởi vì việc Hoa Hoa nhờ nó làm chưa hoàn thành. Hoa Hoa là ai? Có chuyện gì cần nhờ Sán Sán vậy? Sán Sán kể cho tôi nghe câu chuyện của Hoa Hoa. Hoa Hoa là một chú mèo cam già yếu. Những con chuột nó bắt chỉ đủ để sống qua ngày. Không có dư tiền mua vé mộng. Nhưng Hoa Hoa vẫn nhớ bà nội. Vì thế nó tìm đến Sán Sán. Nó nói ba đứa con của bà đều làm việc trong tòa nhà, nên muốn gửi lời nhắn đến các con của bà, nhắc họ về thăm bà nhiều hơn. Nhưng Hoa Hoa không nhớ tên các con của bà, chỉ biết tên gọi ở nhà. Vậy Hoa Hoa còn nhớ gì khác không? Sán Sán suy nghĩ một chút. Hoa Hoa thuộc số điện thoại. Số điện thoại như cây biết nói. Tôi hiểu ra một chút. Vậy là Hoa Hoa biết số điện thoại của các con bà. Có số điện thoại thì có thể gọi điện mà. Nghe xong, Sán Sán mừng rỡ. Đúng rồi, số điện thoại. Nhưng Sán Sán không nhớ nổi. Thế là nó trực tiếp dẫn Hoa Hoa đến. Hoa Hoa đọc từng con số một. Không kiềm được, tôi khen. Hoa Hoa giỏi quá, nhớ được dãy số dài như vậy. Bà nội thường gọi số này, nhưng sợ làm phiền các con, nên không dám gọi. Bà bấm số nhiều lần. Hoa Hoa liền nhớ kỹ. Vũ Văn Ngôn có chút nghẹn ngào. Hoa Hoa yên tâm, tôi nhất định sẽ gọi cho họ, nhắc họ về thăm bà nội nhiều hơn. Đồng thời, có một cô gái nhỏ đã nhìn thấy bài viết tôi đăng giúp Sán Sán tìm mẹ. Cô ấy nhắn tin riêng cho tôi, hỏi rằng đồ đạc mà mọi người đốt cho mèo có thực sự nhận được không? Mèo nhà em bị bệnh tiểu đường. Em có thể nhờ Sán Sán hỏi xem thuốc em đốt có đến tay mèo không? Tôi hỏi Sán Sán cam đoan với tôi chỉ cần cung cấp tên mèo và đặc điểm của mèo, tớ sẽ nhờ đàn em tìm giúp, nhưng phải trả công. Cần rất nhiều thức ăn cho mèo. Tôi trả lời cô gái nhỏ. Sán Sán nói có thể, nhưng cần cung cấp tên mèo và đặc điểm của mèo. Sau khi việc thành công, cần rất nhiều thức ăn làm thù lao. Cô gái nhanh chóng gửi ảnh qua. Là một chú mèo vàng lông cỏ dễ thương, tên là Cầu Tử, bên trong miệng bên phải có vài vết đen. Nhờ Sán Sán nhé. Chưa đầy một ngày, Sán Sán đã tìm thấy Cầu Tử. Cầu Tử nhờ Sán Sán nhắn lại với cô gái. Nó đã nhận được thứ cô gửi và đang uống thuốc chăm chỉ. Cầu Tử còn nói nó sắp được đầu thai, kiếp sau vẫn giữ những vết đen trên miệng. Tôi thuật lại cho cô gái. Cô ấy vui mừng đến rơi nước mắt, liền đặt ngay 30 cân thức ăn cho Sán Sán. Tôi hỏi Sán Sán, sao cậu cần nhiều thức ăn vậy, làm gì thế? Trời lạnh rồi, có nhiều mèo không có gì để ăn. Sán Sán muốn giúp chúng. Nghe xong, tôi cảm thấy rất an lòng. Sán Sán thật là một chú mèo tốt. Tôi cũng mua thêm thức ăn cho Sán Sán, chia sẻ cho những chú mèo không có gì ăn. Nhưng Sán Sán khuyên tôi, con người nuôi mình đã rất vất vả. Sán Sán có thể cùng các bạn mèo kiếm. Tôi lại cảm động. Người không vất vả đâu. Vậy nếu Sán Sán không cần thức ăn, tớ mua vài cái ổ cho các cậu. Mùa đông ngủ sẽ ấm áp hơn. Rất nhanh, tiếng tăm của Sán Sán ở thiên đường động vật đã lan rộng. Vì cậu ấy bận rộn chuẩn bị đồ dùng mùa đông cho mèo hoang, ít khi vào giấc mơ gặp tôi nữa. Nhưng cậu ấy đã sắp xếp lịch cho đàn em, mỗi ngày thay phiên nhau đến thăm tôi. Tuần này là một chú mèo sữa đến. Tên chú mèo là Cổ Quái. Nó bảo tôi xuống dưới phơi nắng cùng nó. Tôi hơi bối rối. Đêm tối thì lấy đâu ra mặt trời. Ngốc quá, đang ngủ chưa mà. Thôi thì tôi dẫn Cổ Quái xuống dưới. Xuống dưới, Cổ Quái yên lặng hẳn, nằm im trên chân tôi. Đến khi chân tôi tê cứng, Cổ Quái mới đứng dậy. Người phơi nắng hàng ngày, thơm lắm. Khi mèo không đến, người cũng nên xuống dưới phơi nắng. Tôi không đồng ý. Cổ Quái liền bảo Sán Sán sắp xếp lịch. Cổ Quái đến mỗi ngày. Vũ Văn Ngôn cười. Tuân lệnh, thưa đại nhân Hổ Quái. Nhưng cậu có thể đổi ca cho Sán Sán không? Chuyển sang thứ hai, để cậu ấy dọn dẹp phòng cho tôi. Ý ngươi là chê Cổ Quái làm nhà cậu lộn xộn sao? Tôi gật đầu.
Không có chuyện đó. Thế nhưng thứ hai đến lại chính là Sán Sán mà tôi nhớ nhung ngày đêm. Cậu ấy còn tặng tôi một chiếc máy liên lạc. Bảo là máy liên lạc chuyên dụng giữa người và mèo. Cái này phải đổi bằng rất nhiều chuột mới có được à? Thức ăn của cậu còn đủ không? Tớ mua thêm cho cậu nhé. Sán Sán lắc đầu. Không cần chuột, dùng công đức. Tôi hơi tò mò. Công đức gì thế? Lúc này tôi mới biết. Hóa ra Sán Sán vì đã cứu giúp rất nhiều mèo. Đã tích lũy được rất nhiều công đức. Bà Mạnh Mèo nói. Những công đức này có thể giúp cậu ấy kiếp sau trở thành người.